Những trải nghiệm trong vlog này: chuyến bay của Batik Air từ Jakarta đi Bali với hãng phổ thông, Resort Lumbini ở Bali, chuyến bay của Batik Air từ Bali đi Jakarta với hãng thương gia. Các bạn, Travis đang có mặt tại Terminal C1 của sân bay quốc tế Soekarno-Hatta ở Jakarta, và đây là nhà ga nội địa. Travis sẽ đi lên chuyến bay của Batik Air để đi từ Jakarta đi Bali. Thủ tục diễn ra khá nhanh chóng. Tuy nhiên, khi bay nội địa Indonesia từ sân bay Jakarta, các bạn nhớ lưu ý xem chuyến bay của mình ở nhà ga nào và khu vực nào của nhà ga nhé. Ví dụ chuyến bay của Travis sẽ làm thủ tục ở nhà ga số 1, khu vực 1C. Nhà ga số 1 của sân bay Soekarno-Hatta cũ kỹ và bên trong khu vực cách ly không có nhiều hàng quán, chỉ có vài máy bán nước tự động. Travis khuyên các bạn nên ăn uống bên ngoài rồi mới vào khu vực cách ly. Gần đến giờ lên máy bay, Travis vào khu vực phòng chờ gần cửa khởi hành. Tại đây, Travis tìm thấy một quầy bán đồ ăn nhanh và thức uống. Vì dậy sớm và ra sân bay ngay nên Travis chưa ăn sáng. Travis đành mua tạm bánh bao và hộp cà phê. Một lưu ý nữa là tại nhà ga này rất nhiều chuyến bay cùng sử dụng chung một cửa khởi hành trong một khoảng thời gian ngắn, nên các bạn chịu khó nghe thông báo từ loa cũng như tiếng gọi của nhân viên hãng nhé. Điều này thật là bất tiện. Tàu bay sử dụng cho chuyến bay này là Boeing 737-900ER với 12 ghế hạng thương gia sắp theo cấu hình là 22, 168 ghế hạng phổ thông sắp theo cấu hình là 33. Batik Air là hãng con thuộc tập đoàn Lion Group và hiện có 6 chiếc Boeing 737-900ER, 8 chiếc 737-800NG, 41 chiếc Airbus A320ceo. Sau khi hành khách đã lên máy bay xong, tiếp viên gợi ý Travis và một số hành khách khác chuyển lên ngồi ở hàng ghế ngay cửa thoát hiểm, vì theo quy định bắt buộc phải có hành khách ngồi ở khu vực này, trong khi trên chuyến bay này không ai chọn ghế gần cửa thoát hiểm cả. Travis vui vẻ nhận lời, tự nhiên được ngồi chỗ rộng rãi, khá là thoải mái cho chuyến bay kéo dài gần 2 tiếng này. Hành khách đi chuyến bay này được đem theo 7 kg hành lý xách tay và 20 kg hành lý ký gửi. Sau khi máy bay bay bằng, Travis mở hệ thống giải trí trên màn hình để tìm phim. Đây là một điều khá thú vị vì hạng phổ thông cũng được sử dụng hệ thống giải trí trên những chuyến bay khá là ngắn như thế này. Tiếp viên không phát tai nghe cho khách bởi ổ cắm tai nghe là loại thông thường, hành khách có thể cắm tai nghe của chính mình. Trên chuyến bay này, cũng như các chuyến bay quốc tế, nội địa khác của các hãng thuộc Lion Group, có thể thấy một điều đặc trưng là suất ăn nhẹ được để trong hộp giấy. Bên trong là các loại bánh phô mai, từ bánh mì phô mai, sandwich phô mai cho tới pizza phô mai, cái gì cũng phô mai, kèm theo một cái bánh ngọt nhỏ. Trên chuyến bay này, Travis ăn bánh mì phụ phô mai bên trong. Ngoài nước giải khát thì trà và cà phê cũng được phục vụ. Tất nhiên, với giá vé rẻ hơn của hãng hàng không quốc gia Garuda Indonesia thì dịch vụ như vậy không có gì đáng phàn nàn. Sau gần 2 tiếng bay, máy bay hạ độ cao để đáp xuống sân bay quốc tế Ngurah Rai ở Denpasar trên đảo Bali. Phía dưới, bờ biển tuyệt đẹp đã hiện ra.
Sau khi xuống Bali, Travis mở điện thoại để gọi GrabCar về resort. Grab rất phổ biến ở Indonesia nên các bạn có thể sử dụng để đi lại thuận tiện. Lần này Travis ở resort Lumbini Villas and Spa thuộc khu Jimbaran. Gọi là resort nhưng nơi này cũng không quá lớn, được cái nhân viên khá thân thiện, giá phòng ổn. Gọi là ổn vì Travis đặt một villa rộng 200m2, có hồ bơi riêng, một phòng ngủ, một không gian vệ sinh và bồn tắm rộng rãi, cùng một không gian bếp và bàn ăn với giá chỉ khoảng 4 triệu đồng bao gồm ăn sáng. So với nhiều resort khác thì giá cho một villa riêng tư kèm hồ bơi riêng như vậy là ổn. Chuyến đi Bali này, Travis không xác định sẽ quay vlog gì nhiều vì thời gian để dành cho nghỉ ngơi cũng như gặp gỡ bạn bè đang sống và làm việc trên đảo. Các bạn có thể xem lại vlog đi du lịch số 15 về khám phá Bali nhé. Vào buổi tối, Travis đi từ Jimbaran lên Kuta để ăn và đi mua sắm. Tình cờ Travis phát hiện một quán Việt Nam nhỏ bên đường. Sau hơn một tuần ở liên tục Indonesia và Malaysia thì việc ăn được món Việt Nam là một điều tuyệt vời. Tất nhiên hương vị không thể giống ở Việt Nam rồi, nhưng tạm ổn cho bữa tối hôm nay. Và đây là nhà hàng Vietnamese Mini Warung. Travis gọi một tô phở, hương vị tạm được. Và ngạc nhiên là ở đây cũng có cả món gỏi cuốn của Việt Nam nữa. Bánh mì kẹp thịt kiểu Việt Nam thì không giống như ở nhà, nhưng ngon và giòn. Travis cũng gọi thử một ổ để ăn. Sáng hôm sau, Travis quay trở lại sân bay Denpasar để đáp chuyến bay về lại Jakarta. Lần này Travis đi với hãng thương gia của Batik Air,
để so sánh xem có gì khác so với hạng phổ thông của hãng này không nhé. Việc làm thủ tục diễn ra nhanh chóng vì Travis đi hạng thương gia, tất nhiên rồi. Tuy nhiên, lần này Travis không vào phòng chờ hạng thương gia vì theo giải thích của nhân viên hãng là Baltic Air không có phòng chờ ở sân bay này. Giá vé cho chặng bay này là khoảng 3 triệu đồng. So với vé hạng thương gia của Garuda Indonesia trên cùng chặng bay thì rẻ hơn nhiều. Hay như hạng thương gia của Vietnam Airlines từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh với quãng đường gần bằng có giá trên 5 triệu đồng thì mức giá này là quá ổn. Travis dành thời gian ra sân bay sớm để ngắm máy bay cũng như ăn sáng và mua sắm. Vì ra sân bay sớm và một lần nữa lại không kịp ăn sáng nên Travis rất đói bụng. Travis chọn ngay cho mình một tô mì kiểu địa phương cùng một ly cà phê Starbucks nóng sau đó. Chuyến bay sẽ cất cánh lúc 9:30 và ít nhất thì gần 10 giờ sáng bữa ăn trên máy bay mới được phục vụ nên Travis ăn trước để đỡ đói. Sau khi ăn xong, thời gian vẫn còn rất nhiều để tiếp tục ngắm máy bay tại sân bay Denpasar. Xin chào các bạn, là một chuyến bay nữa và lần này Travis tiếp tục bay với hãng Baltic Air. Lần này thì Travis không bay hãng phổ thông nữa mà bay với hãng thương gia xem là dịch vụ có gì khác không nhé. Vì hiện tại Travis đang có mặt tại sân bay Denpasar để bay từ đây về Jakarta. Với chuyến bay này, hành khách lên máy bay bằng ống lồng. Không hẳn như vậy, hành khách đi vào ống lồng và sau đó đi xuống mặt đất và đi bộ ra máy bay. Tàu bay khai thác cho chuyến bay này vẫn là Boeing 737-900ER. Travis ngồi ở ghế 1A trong khoang hạng thương gia. Và với chuyến bay này, Travis xác định ăn mặc nhẹ nhàng, thoải mái. Trước khi cất cánh, khăn vải và thức uống chào mừng được phục vụ. Thức uống chào mừng là nước ổi. Màn hình giải trí ở khoang hạng thương gia được để dưới tay ghế và có thể nhấc ra dễ dàng. Hành khách hạng thương gia được phát tai nghe Sony để phục vụ cho việc thưởng thức hệ thống giải trí. Tai nghe được để trong bao da lịch sự.
Nói thêm về ghế hạng thương gia của tàu bay này, nó y hệt ghế hạng thương gia trên các tàu bay thân hẹp của một số hãng, chỉ khác là bọc ghế là vải hoặc da. Sau đó, bữa sáng được phục vụ. Khác với các hãng khác có thực đơn để khách xem và lựa chọn, thì tiếp viên Baltic Air bưng ra một khay ăn gồm có 2 món ăn thực tế để khách nhìn vào và lựa chọn. Cách này rất là hay vì khách biết được mình sẽ ăn món gì và trông nó ra sao. Có 2 lựa chọn là trứng cùng xúc xích khoai tây và món cơm kiểu Indonesia. Travis chọn món cơm. Món này khá là ngon vì Travis đã quen ăn đồ Indonesia rồi. Trên khay còn có bánh ngọt và một trái chuối. Các loại nước chảy khác như nước trái cây, trà và cà phê cũng được phục vụ. Sau gần 2 tiếng bay, máy bay hạ cánh xuống sân bay Soekarno-Hatta ở Jakarta, kết thúc một chuyến bay thú vị trên hãng thương gia của Baltic Air. Các bạn đừng quên nhấn subscribe vào kênh Yêu Máy Bay nhé!